Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ một công thức bánh rất phù hợp cho dịp lễ Giáng sinh, đó là bánh quy bơ mềm. Bánh này Diễm thấy rất là ngon ở chỗ là bánh khi mình ăn mình cảm nhận được cái độ mềm dẻo, đồng thời cái vị rất là đậm đà, thơm ngon mà lại dễ làm nữa. Tùy sở thích mình có thể biến tấu ra thành nhiều vị bánh rất là ngon luôn. Cách làm như thế nào? Thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh quy bơ mềm này với Diễm nha. Để bánh thiệt là thơm ngon thì bơ rất là quan trọng nha. Bơ thì mình dùng bơ sữa động vật và Diễm dùng ở đây là bơ có muối luôn. Nếu mà mình dùng bơ không có muối thì trong mỗi công thức mình thêm 2 gram muối để cho cái vị bánh nó đậm đà hơn. Bơ thì mình không cần phải để mềm gì ở nhiệt độ phòng hết ha. Mình lấy ngay từ trong tủ lạnh ra là mình làm liền. Nguyên liệu thứ hai đó chính là bột mì. Bột mì thì mình dùng bột mì đa dụng nha. Hàm lượng protein của bột mì Diễm thấy từ 10 cho tới 12% là ngon. Diễm dùng bột mì này hiệu của Na Uy luôn nè. Mình nên dùng bột mì có protein cao chút thì cái bánh nó ăn nó sẽ dẻo hơn, nó không có xốp như là mình dùng bột mì số 8 hay là bột bánh cái hàm lượng protein ít đó. Nguyên liệu thứ ba đó chính là đường. Đường thì mình cần hai loại là đường cát trắng và đường nâu ha. Đường cát trắng giúp cho bánh nó có độ giòn, đồng thời những công thức mà mình cần tạo màu hay hương liệu đó thì sẽ giúp giữ cái màu đẹp hơn. Trong khi đường nâu làm cho cái vị bánh đậm đà. Nếu mà ở Na Uy thì mình mua cái đường nâu hiệu này Diễm thấy ngon nè. Mình lựa cái đường nâu nào mà nó cảm giác là nó ẩm, nó ướt, nó không có khô thì cái vị bánh Diễm thấy nó đậm đà hơn. Đồng thời bánh nó cũng mềm dẻo hơn là mình dùng đường nâu khô. Bây giờ mình đi làm công thức đầu tiên, cũng là công thức rất là cơ bản. Đó là bánh quy bơ vani nha. Lấy một cái nồi nhỏ nè, để bây giờ mình sẽ đi làm chải bơ. Bơ trong công thức này thì mình cần 100g và như Diễm nói cái này là bơ có muối. Còn nếu mà mình dùng bơ không có muối thì mình thêm vào 2 gram muối. Bắt lên bếp thì Diễm để lửa trung bình nha. Và bây giờ mình sẽ làm cho bơ nó chảy ra. Đối với bánh quy bơ mềm này thì mình dùng bơ chảy chứ không có dùng bơ mềm ha. Tại vì bơ chảy sẽ giúp cho bánh nó để nguội để lâu nó vẫn mềm, nó không có bị cứng hay là bị khô. Đó, Diễm thấy bơ nó chảy hoàn toàn rồi thì Diễm đợi cho bơ nó sôi nhẹ lên như vậy. Thì mình nhắc khỏi bếp nha. Và nếu mà mình thích thì mình có thể nấu cho bơ nó cháy. Với cái công thức vani này thì mình dùng bơ cháy ngon ha. Nhưng mà với công thức trà xanh hay red velvet thì mình không có nên. Bơ nhắc khỏi bếp thì mình cho vào 75g đường nâu, 50g đường cát và mình khuấy cho đường và bơ nó hòa đều với nhau. Đường nó sẽ không có tan đâu nha, nó chỉ tan được một phần thôi. Quan trọng là mình khuấy cho đường nó tan tí xíu, đồng thời cái hương vị của đường và bơ nó hòa quyện với nhau. Đó, cái này là Diễm khuấy khoảng 1 phút, mình sẽ được cái hỗn hợp nó sánh nó dẻo như vậy. Mình để ở đây ha, cho đường và bơ nó nguội chút xíu. Trong thời gian này thì mình đi chuẩn bị những cái nguyên liệu khô. Bột mì thì mình cân ra 180g và Diễm dùng bột mì đa dụng ha. Nếu ở Việt Nam mình dùng bột mì số 11. Mình cho vào 1/5 muỗng cà phê bột nổi. Bột nổi không cần nhiều nhưng mà sẽ giúp cho bánh nó nở, nó xốp hơn. Mình có thêm 1/5 muỗng cà phê muối nở. Muối nở cũng giúp tạo độ nở cho bánh, đồng thời khi mà bánh nguội nó không có bị khô cứng. Còn nếu mà mình không có bột nổi, mình có thể dùng hoàn toàn muối nở hoặc ngược lại cũng được ha. Mình trộn cho bột nè, bột nổi và muối nở đều với nhau. Và trong bánh này thì mình cần có thêm sô-cô-la chip ha. Mình cần 100g. Sô-cô-la chip thì Diễm dùng cái hiệu này Diễm thấy ngon nè. Mình lưu ý là khi mua thì mình dùng cái loại lạc nha. Có cái loại đậm nữa thì cái loại đậm Diễm thấy cái vị nó sẽ đắng hơn, không hợp cho những em nhỏ. Và nếu mà không có sô-cô-la chip mình có thể mua sô-cô-la miếng này nè. Mình về cái dạng nấu nha. Và mình cắt ra thành từng miếng cũng được luôn. Hoặc là muốn ăn sô-cô-la nhiều thì mình có thể pha hai loại. Mình cắt cái miếng nó to hơn chút cũng rất là ngon. Mình cho sô-cô-la vào chung với lại hỗn hợp bột nè. Rồi mình trộn lên cho đều. Sau khi trộn đều xong rồi, mình để sang một bên ha. Mình quay trở lại với lại cái hỗn hợp bơ và đường đã nguội chút rồi ha. Mình lưu ý nha, tại nếu mà nóng đó mình cho trứng vào, trứng nó dễ bị chín. Diễm sẽ đổ ra cái tô như vậy. Còn nếu mình muốn mình có thể trộn trong cái nồi luôn cũng được. Diễm đổ ra tô để mình dễ thấy đó. Công thức này thì mình cần thêm một cái trứng gà.
Trứng gà thì Diễm làm, Diễm thử thì Diễm thấy Diễm dùng trứng lớn hoặc trứng size nhỏ thì ra bánh nó chỉ trên lệch tí xíu thôi. Vì vậy mình dùng một trứng gà, nếu mình cân luôn vỏ từ 62 cho tới 65 gram là được. Và mình khuấy cho trứng nó hòa đều với lại cái hỗn hợp bơ và đường, tạo thành một cái hỗn hợp sệt như vậy. Và mình cho thêm vào đây 1 muỗng cà phê tinh chất vani nha. Sau đó mình cũng trộn đều. Khi mình thấy hỗn hợp đã đều hết rồi và thơm thì mình cho bột khô vào. Cho hết lượng bột vào luôn. Rồi mình dùng cây quết bột đó, mình trộn cho bột khô nó thấm đều với lại cái hỗn hợp chất lỏng này là được. Nếu mà mình làm số lượng nhiều thì mình có thể dùng cái máy stand mixer, mình dùng cái cây quết chữ khô mình trộn ha. Cái này lưu ý là mình chỉ trộn cho bột nó thấm, không có trộn lâu nha. Thấm hết bột khô là được. Và nếu mình thích thì mình có thể cho thêm 100 g các loại hạt vào. Diễm thì nhà Victu nó không có thích hạt, vì vậy Diễm không có cho. Và mình lấy một cái màng bọc thực phẩm nè, mình sẽ cho bột ra như vậy, rồi mình gói lại và mình mang bột mình cất vào trong ngăn mát tủ lạnh nha, ít nhất là 8 tiếng. Diễm có làm thử thì Diễm thấy mình để 24 tiếng thì rất là ngon, tại vì cái vị nó sẽ đậm đà hơn là mình để chừng 4-5 tiếng thì Diễm thấy cái bánh nó không có thơm ngon bằng. Đó, như vậy, rồi mình cất vào trong ngăn mát nha. Nếu mà mình làm thì mình cứ canh 24 tiếng là hôm sau mình lấy ra mình nướng là ngon. Bây giờ Diễm làm bánh thứ hai, đó chính là bánh Red Velvet nha. Mình cũng lấy một cái nồi nè, mình cân ra 100 g bơ. Rồi bơ này mình cũng mang lên bếp và mình làm cho bơ chảy hoàn toàn như hồi nãy Diễm có chia sẻ. Sau đó mình sẽ cho vào 75 g đường nâu. Tiếp theo là 50 g đường cát. Rồi mình cũng khuấy cho đường nó hòa đều với bơ ha, thời gian khoảng 1 phút. Bột thì mình cần 180 g bột mì đa dụng. Và bánh Red Velvet này thì mình cần thêm bột cacao nha, 10 g. Bột cacao thì Diễm dùng hiệu này, Diễm thấy ngon nè. Công thức này dù mình thêm bột cacao nhưng mà lượng bột mì mình vẫn giữ nguyên. Diễm thấy cái bánh kết cấu nó vẫn ngon. Còn nếu mình thích mềm hơn nữa thì mình có thể dùng 170 g bột mì đa dụng. Mình cho thêm 1/5 muỗng cà phê muối nở và 1/5 muỗng cà phê bột nổi. Rồi mình cũng trộn cho những cái bột khô này nó đều với nhau. Và bánh Red Velvet thì cho vào trong bánh sô-cô-la, mình dùng sô-cô-la trắng nha, 100 g. Thì cái sô-cô-la trắng Diễm mua được cái loại này thôi, cái loại này thì nó nhỏ hơn, nhưng mà Diễm thấy cũng rất là ngon. Mình để lâu mà cái sô-cô-la này nó vẫn dẻo, nó không có bị cứng. Còn nếu mình không tìm được thì mình có thể dùng sô-cô-la nguyên miếng như vậy, rồi mình cắt nhỏ ra cũng được luôn. Nếu mình thích thì mình có thể cắt cái sô-cô-la miếng mình trộn chung với lại cái sô-cô-la chip này lại càng ngon hơn. Mình cho sô-cô-la chip này vào chung với lại hỗn hợp bột khô. Trộn lên cho thiệt là đều nha. Để sang một bên. Hỗn hợp bơ đường thì Diễm đã để nguội rồi. Bây giờ mình cho ra cái tô nè. Rồi mình cho vào một cái trứng gà. Mình cũng khuấy cho trứng nó hòa đều với lại hỗn hợp bơ đường. Và để tạo màu đỏ đồng thời cho cái hương vị của bánh nó thơm ngon hơn thì Diễm có 15 g tinh chất Red Velvet. Diễm mua cái chai này ở trong mini nha, Diễm thấy rất là ngon và cái màu nó cũng tự nhiên nữa. Còn nếu mà mình không tìm được cái chai này thì mình cho màu đỏ thực phẩm và 1 muỗng cà phê giấm trắng vào. Như vậy cũng tạo nên cái hương vị đặc trưng của cái bánh Red Velvet. Mình khuấy ra cho đều nha. Do mình dùng đường nâu cho nên cái màu đỏ nó không được đỏ tươi, nhưng mà Diễm thấy mình dùng đường nâu cái lượng như vậy làm cho cái bánh nó đậm đà, nó rất mềm ngon. Còn nếu mà mình thích cái màu đỏ tươi đó thì mình có thể giảm cái lượng đường nâu lại và tăng cái lượng đường cát lên. Cho bột khô vào, mình cũng trộn thiệt đều. Mình thấy bột khô thấm hết. Rồi mình cũng dùng màng bọc thực phẩm đó, mình cho cái cục bột, mình gói lại. Và mình cũng cất vào trong ngăn mát tủ lạnh ít nhất là 8 tiếng ha, tốt nhất là 24 tiếng. Công thức thứ ba đó chính là bánh cookie trà xanh.
Mình cũng dùng 100g bơ nha. Rồi mình bắt lên bếp, mình để lửa trung bình và mình làm cho bơ chảy hoàn toàn. Và đối với lại công thức cookie trà xanh này á, thì cái lượng đường nâu Diễm sẽ giảm xuống còn 50g để giữ cái màu cho cái bánh được tươi hơn. Đường cát á, thì Diễm dùng 65g. Rồi mình cũng trộn cho đường nó hòa đều với bơ ha. Thời gian khoảng 1 phút. Nếu mà bánh Red Velvet á, mình thích cái màu nó tươi á, thì mình cũng có thể dùng cái lượng đường như vậy. Về bột á, thì mình có 180g bột mì đa dụng. Bột trà xanh á, thì mình cần 5g nha. Và Diễm dùng bột trà xanh hiệu này, Diễm thấy cái màu nó rất là đẹp, đồng thời cái mùi vị nó cũng thơm nữa. Diễm mua ở tiệm Life nha. Một hũ như vậy thì Diễm thấy cái giá hơi cao, nhưng mà về chất lượng á, thì Diễm thấy rất là tốt luôn. Mình cho bột trà xanh vào chung với lại bột mì. Rồi mình cũng cho 1/5 muỗng cà phê muối nở, 1/5 muỗng cà phê bột nổi. Trộn lại lần nữa cho tất cả những cái nguyên liệu khô nó đều với nhau. Mình cũng cho vào 100g sô-cô-la chip màu trắng. Trộn thiệt là đều. Để hỗn hợp sang một bên ha. Rồi mình lấy bơ và đường đã để nguội đó, mình cho vào tô. Rồi mình cũng cho vào một cái trứng gà. Trứng gà này Diễm đập ra Diễm cân thì được 55g. Khuấy cho đều ha. Tạo thành một cái hỗn hợp sệt như vậy. Thì mình lấy cái hỗn hợp bột khô đó mình cho vào, mình trộn đều là được. Về lượng đường trong công thức á, thì Diễm thấy mình không có nên giảm nhiều ha. Tại vì nếu mà mình thay đổi thì cái kết cấu đồng thời cái vị của bánh nó cũng sẽ khác. Nó thiếu đi cái vị đậm đà, nó không có được ngon. Đó, trộn đều xong rồi thì mình cũng lấy bột này nè, mình cho ra cái màng bọc thực phẩm. Rồi mình gói lại và mình cũng cất vào trong ngăn mát tủ lạnh từ 8 cho tới 24 tiếng. Và công thức cuối cùng đó là bánh cookie vị khoai môn nha. Mình cũng lấy một cái nồi nè, rồi mình cân ra 100g bơ. Sau đó mình cho lên bếp ha, và mình cũng làm bơ chảy hoàn toàn. Rồi mình cho vào đây 50g đường nâu và 65g đường cát. Diễm có thử mình dùng đường cát hoàn toàn thì cái bánh mình để lâu nó vẫn mềm, nhưng mà khi ăn mình sẽ cảm nhận được là cái vị nó không có đậm đà như mà mình cho đường nâu. Nhưng mà nếu mà mình dùng đường cát hoàn toàn thì cái màu bánh nó tươi hơn rất là nhiều. Về bột mì thì mình cũng cần 180g. Rồi mình cho vào 1/5 muỗng cà phê muối nở và 1/5 muỗng cà phê bột nổi. Sau đó mình cũng trộn cho bột thiệt là đều với nhau. Mình trộn như vậy để khi mà mình cho vào chất lỏng mình không cần phải trộn lâu đó. Mình cũng cân ra 100g sô-cô-la chip trắng. Trộn thêm một lần nữa cho những cái nguyên liệu khô này nó đều với nhau. Mình lấy bơ đường mình đã để nguội đó, mình cho ra tô. Rồi mình cũng cho vào một cái trứng gà. Khuấy cho hỗn hợp thiệt là đều. Với công thức này thì tùy mình thích, nếu mà mình không có cái tinh chất khoai môn thì mình có thể thay bằng những cái tinh chất khác để tạo thêm cái hương vị cho bánh. Tinh chất khoai môn thì Diễm cho 1 muỗng cà phê nha. Diễm dùng hiệu này Diễm thấy ngon nè, cái màu nó cũng đẹp, đồng thời cái mùi rất là thơm. Cho tinh chất khoai môn vào thì mình khuấy đều. Lúc này mình thấy cái màu nó hơi đậm, nhưng mà lúc mà mình nướng thì cái màu nó sẽ nhạt hơn. Sau khi khuấy đều xong rồi thì mình cũng lấy cái hỗn hợp bột khô đó mình cho vào. Trộn cho bột khô nó hút hết chất lỏng. Rồi mình cũng lấy màng bọc thực phẩm đó, mình bọc bột lại và mình để bột vào trong ngăn mát tủ lạnh từ 8 cho tới 24 tiếng. Bột này nếu mà mình muốn làm sẵn thì mình trộn xong như vậy rồi mình cất vào trong ngăn mát tủ lạnh ít nhất là 6 tiếng ha. Rồi mình chia bột ra thành từng bánh luôn. Rồi từng cái viên bột đó mình cất vào trong tủ đông đá, khi nào nướng thì mình lấy ra tan đá mình nướng thôi, rất là tiện. Và để trang trí bánh đồng thời tăng thêm hương vị đó thì Diễm dùng cái sô-cô-la này. Cái hiệu này Diễm thấy ngon tại vì cái sô-cô-la mình ăn nó tan trong miệng. Và có thêm hạt rất là ngon.
Thì mình thích á, thì mình có thể cho thêm kẹo nè, rồi mình cho thêm những cái loại bánh quy bơ giòn khác lên trên, hoặc là mình cho thêm kem phô mai nữa. Nhưng mà Diễm thấy á, cái bánh này nó ngon là ở cái phần bánh á, nó vừa có độ mềm dẻo và nó đậm đà. Nếu mà mình cho nhiều quá thì sẽ làm mất đi cái vị bánh, nó ăn nó dễ ngán hơn. Đây là bột mà Diễm đã để trong ngăn mát tủ lạnh được khoảng 16 tiếng và bột nó sẽ cứng lại như vậy. Vì vậy á, trước khi mà nướng đó thì mình sẽ lấy ra ngoài khoảng 1 tiếng trước để bột nó mềm hơn, đồng thời nó về nhiệt độ phòng á, thì khi mà mình nướng á, mình canh thời gian nó sẽ dễ dàng. Thời gian đợi bột hết lạnh á, thì cũng tùy thuộc vào nhiệt độ nhà mình ha. Nhiệt độ nhà Diễm bây giờ là 21 độ C thì Diễm thấy 60 phút là bột mềm ngon. Mình chia bột ra làm 9 phần bằng nhau ha. Mình cũng có thể chia làm 10 bánh, nhưng mà Diễm thấy mình chia ra 9 phần, mình nướng mình xếp bánh cũng dễ hơn. Đó, mình chia làm 3 theo chiều dọc, rồi mình lại chia ra làm 3 theo chiều ngang. Nếu mà mình cân thì tùy cái bột ha, nó dao động từ 60 cho tới 65 gram một phần. Rồi sau đó mình sẽ vo bột tròn lại thôi. Thì như Diễm nói hồi nãy, nếu mà mình không nướng liền thì bây giờ mình vo tròn rồi mình cất vào trong tủ đông đá nha. Khi nào nướng thì mình lấy ra để cho bột tan đá là mình có thể mang mình nướng được, rất là tiện luôn. Còn bây giờ thì Diễm sẽ mang Diễm nướng liền. Tùy kích thước lò nướng của nhà mình, tại vì khi mà mình nướng thì bánh nó sẽ chảy ra. Vì vậy lò nướng nhà Diễm 76 lít thì mỗi lần Diễm nướng một đợt này là 9 bánh thôi, với cái dĩ nướng kèm theo cái lò nướng đó. Và mình đi làm nóng lò trước nha. Khi mà lò nóng đủ rồi thì mình mới cho bánh vào mình nướng. Diễm để bánh ở rãnh giữa của lò nè. Và mình nướng bánh ở nhiệt độ là 170 độ C, 338 độ F trong thời gian từ 10 cho tới 12 phút. Diễm thấy nếu mà mình thích cái bánh nó thiệt là mềm thì mình nướng 10 phút. Còn nếu mà mình thích cái bánh nó chắc, ở ngoài nó giòn, ở trong nó vừa mềm thôi thì mình nướng 12 phút. Diễm nướng 11 phút ha. Bánh khi mà nướng xong thì mình thấy nó sẽ chảy ra như vậy. Cái này là bánh vani nè. Tiếp theo là bánh red velvet. Bánh matcha thì Diễm dùng cái trứng nhỏ, vì vậy Diễm thấy cái bánh nó giữ phơm hơn, tức là nó cao, nó không chảy, nhưng mà ăn thì mình thấy nó hơi khô hơn tí xíu. Và nếu mà mình thích cái bánh nó cao hơn thì bánh vừa lấy ra khỏi lò, mình sẽ dùng một cái chén, một cái ly đó, mình xoay cái bánh tròn như vậy thì cái bánh nó sẽ gom lại, nó không có bị bè ra. Và nếu mà trang trí thì mình sẽ cho liền lên bây giờ, sô-cô-la nó sẽ chảy ra, nó bám vào trong bánh. Để hấp dẫn hơn thì mình có thể cho thêm sô-cô-la chip lên trên như vậy. Thêm một miếng sô-cô-la ngay giữa. Và mình lưu ý bánh lúc này rất là mềm, vì vậy mình sẽ để cho bánh nó nguội hoàn toàn ở trên cái dĩ nướng nha. Mình để cho nguội rồi thì bánh nó sẽ chắc lại, lúc đó mình mới di chuyển bánh. Bánh để nguội được 1 tiếng thì Diễm chuyển sang cái rãnh như vậy. Và mình lưu ý là lúc này sô-cô-la mình để trên mặt bánh nó sẽ chảy, vì vậy mình không có chồng bánh lên nhau nha. Cái sô-cô-la này mình đợi khoảng cỡ 6 tiếng thì bắt đầu nó mới đông lại. Đó, bánh này là Diễm đã để nguội được khoảng 2 tiếng. Thì phần sô-cô-la ở trên nó đông, nhưng mà ở dưới nó vẫn còn mềm nè. Bánh mình nướng đúng thì bên ngoài nó giòn và bên trong có cái độ mềm dẻo rất là ngon. Còn đây là bánh red velvet. Mình sờ vào mình ấn rất là mềm. Và như Diễm nói, cái lượng đường mình không có nên thay đổi, tại vì ví dụ như đường nâu đi, mình dùng đúng lượng đường nâu sẽ giúp cho cái mặt bánh nó rất là bóng và mướt. Tại Diễm có làm thử, như Diễm nói là Diễm dùng đường cát hoàn toàn thì Diễm thấy cái bánh nó cũng mềm, nhưng mà nó thiếu đi cái độ bóng mướt. Đây là bánh mà Diễm dùng tinh chất khoai môn nè. Đơn giản thôi, nhưng mà cái mùi khoai môn nó thơm, đồng thời mình ăn cái vị bơ sữa rất là ngon. Và cuối cùng là bánh trà xanh. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được bánh thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.